Nguyên liệu ngày hôm nay của chúng ta sẽ có chuối. Các bạn hãy chọn quả chuối chín mềm. Sau đó chúng ta dầm lát chuối. Tiếp theo chúng ta lấy dầm lát. Khi có chuối dầm lát rồi, chúng ta thêm 1 thìa đường. Chúng ta cần đến sữa chua không đường 1 thìa. Chúng ta trộn đảo đều. Chúng ta cần 1 thìa vaseline. Chúng ta cần đến thuốc đánh răng 1 thìa. Chúng ta trộn thật đều hỗn hợp. Rồi, bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng. Chúng ta cho hỗn hợp lên trên da sạch của chúng ta. Chúng ta lấy một lượng và sau đó massage lên da của chúng ta và để trên da chúng ta 15 phút. Sau đấy chúng ta sẽ rửa lại bằng nước sạch và dùng dưỡng bằng hoa hồng hoặc các loại dưỡng da làm ẩm, giữ ẩm da. Một tuần chúng ta nên thực hiện công thức này 2 đến 3 lần để có làn da mềm mại, thơm tho mà mượt mà. Các bạn cứ làm đều đặn như thế này, chắc hẳn sẽ được chồng yêu và người yêu quý mến và yêu thương nhiều hơn. Đó là mặt lạ để chúng ta dưỡng da.